area, like a far from the city. Normally the prison would be like that, but this prison is right here in the center of Hanoi. So right here, we answer the question who will be locked here. There were two different times. The first time, the French controlled this prison and they locked Vietnamese political prisoner here. And after that, the Vietnamese government took control of this prison and they kept the American pilots here. So we have two different timelines here, and it's a own boat having many different aspects and stories in this. Before we have this prison, there was a village, the Phú Khánh village, Phú Khánh village. Pottery. Pottery. If to make pottery, you need a lot of fire stove. Firestone. No, not stove. Fire stove. A lot of fire stoves. And fire stove translated to Vietnamese means hỏa lò. That's the reason why we call it a hỏa lò prison, to remember the people live here. But then they was forced by friends to leave, and then they use this area to build the prison. And the prison is right next to the hospital, and then the court. Đây là một cái nhà tù, nó mang tính chất rất là quan trọng vì nó nằm bên cạnh bệnh viện này, tòa án này. Đấy. Có gì phát mang ra xử, có vấn đề gì thì tra bệnh viện ngay. Okay. Ngoài lên một chút thì hỏa lò là một trong những cái di tích mà nó mở cửa xuyên tất cả các dịp lễ, từ sáng sớm đến tối. Tối nó cũng có tour của nó luôn. Nhưng mà tour tối thì tương đối khó book, chưa đi bao giờ, nhưng mà nghe mọi người nói thì nên đi một lần về tour tối. Okay, so now we're going to see different other part of it. Remember, cái câu hỏi rất là nổi tiếng ở đây luôn luôn là ai bị giam giữ ở đây thì đã vừa nói rồi. Chúng ta có thời kỳ của Pháp và thời kỳ của Mỹ, là hai câu chuyện khác nhau hoàn toàn. So we will talk a bit about the prison in the park. We have a model of the prison here. So this is a model of the prison. And in the past, the prison divided into many different parts. But nowadays, they only keep this part of the prison. Ngày nay chúng ta chỉ giữ cái phần mà cái bóng tay anh này. Yeah. The rest now is to build the Hanoi Tower. So all of this is 13,000 square meter, and the remaining parts nowadays it's around 2,000 square meter. Cái phần ngày nay thì chỉ còn khoảng 2.000 mét vuông thôi, trong khi là cái hỏa lò ngày xưa nó là 13.000, nên là cái kết cấu các thứ linh tinh bây giờ nó cũng không còn nguyên vẹn nữa rồi, nó đã được fix rất là nhiều rồi. Okay, so 2,000 square meter divided into two different parts. We have the French area and American area. In the French area, we have many different parts like dungeon, the captures. We have this room. We also have the ones for the male and female prisoner, and the torture room. American area has a few rooms, which includes the gallery, the escaping room. Đây là bên của Mỹ thì ít hơn, có 2-3 phòng thôi. Hầu hết còn lại là đều của Pháp. So, what do we have in this room? If we look around, the prison look dark. It was painted black in the past. Something like that. So, the prison were painted black in the past. It was painted by tar, T-A-R, tar, nhựa đường. Ngày xưa thì nhà tù được sơn bằng nhựa đường. Of course, nowadays they use the normal black paint for this prison. But in the past, tar makes the prison dark, smelly, and poisoned. All of the window and the door were made and then brought from France to Vietnam.
the French didn't believe Vietnamese people, so they brought a lot of things, a lot of the material to build this prison. Ngày xưa người Pháp họ xây cái nhà này họ không tin tưởng người Việt lắm, họ mang rất là nhiều thiết bị từ Pháp đến để xây, từ cánh cửa đến các loại khóa để xây được cái nhà tù này. And in this room, we show us about the material and also like the reason why they built the prison. Họ nói một chút về cái bối cảnh lịch sử tại sao mà ta xây cái nhà tù này. Đó. Để giữ ai nhỉ? Người Pháp xây nhà tù để giữ ai? Vietnamese political prisoner. Những cái tù nhân chính trị Việt Nam. Rất nhiều đảng phái khác nhau. Bởi vì, okay, I'm sorry, I didn't mention this before, but the prison was built in the 1896. Từ năm 1896, khi mà Đảng Cộng sản chúng ta còn chưa ra đời cơ, tức là nó đã giam rất nhiều các thành phần khác nhau ở đây. Miễn là tù chính trị, các loại đảng phái khác nhau chứ không phải chỉ là Đảng Cộng sản ở đây nhá. Nhưng ta có ví dụ như là các cái thành phần kể cả là của triều đình, cái thứ linh tinh cũng có thể là giam giữ ở đây, cuộc khởi nghĩa and until in the 1973, after the American left the prison, they didn't use this one as a prison. They turned it into a small museum after that. Sau năm 73, Mỹ rời đi, chúng ta thả tự do cho các tù nhân Mỹ, thì cái nhà tù này nó không còn đóng vai trò là một nhà tù nữa. Nó đóng vai trò nhiều hơn là một cái phần bảo tàng. Và về sau nữa thì không biết ai nghĩ gì thì cắt đi 11.000 mét vuông để làm xây cái tháp Hà Nội bên cạnh. Bây giờ nó là khách sạn 5 sao Movenpick. Okay, so after a very long time, more than 120 years, that door is still remain strong and good with good condition. Hơn 120 năm tuổi thì cái cánh cửa đấy là một trong những cánh cửa được dùng của phá lò ngày xưa. Bây giờ vẫn còn rất là tốt, chất lượng vẫn còn cực kỳ tốt. Imagine in the past they use those kind of door to lock the prisoner. It's really difficult for them to escape because the door is too heavy and too hot. Ngày xưa thì có mấy câu chuyện là cái cửa kính, cái cửa gỗ của nó nặng quá đến nỗi mà tù nhân đến đấy, đến cái đoạn mở cửa thì không mở nổi hay là quay về. Cửa bình thường thì người ta còn cậy hay là còn mở được, cái cửa này kể cả nó là không khóa cũng không mở được vì nó nặng quá, cần nhiều người mới mở được. Bây giờ chúng ta sẽ lại xem cái cửa trước khi chúng ta chuyển sang cái phòng tiếp theo. Nặng luôn. Hơn 100 năm tuổi nó rắn như đá vậy. Nó là gỗ à anh? Gỗ. Kinh nhỉ? Bây giờ cũng không mở được à? Bấm vào số 7 xem làm cái gì.